Zippo Tính Ngon xin chào anh em nha. Hôm nay em lên cho anh em cây sọc dưa xả rơm nha anh em. Một cây Zippo xưa, chủ đề sọc dưa, ô xăm chữ còn nguyên, một đáy full mọc nha anh em, full một đáy luôn. Cái này là cây Canada nha anh em, sản xuất tại nhà máy Canada, có đóng ngọc 1950 nha anh em, có đóng ngọc là 1950 nè, sản xuất tại nhà máy Canada nha anh em. Zippo nó có hai nhà máy sản xuất, một là ở Mỹ, bang Frankfurt, hai là một cái nhà máy bên Canada, mở cửa năm 1949 và đóng cửa nhà máy Canada mở cửa năm 1949 và đóng cửa năm 2002 nha anh em. Cái này sản xuất giai đoạn 5x 6x nè, này chỉ theo giai đoạn thôi chứ không biết được chính xác nha anh em. Một cây xả rơm, cái này giá trị của cây sưu tầm khá là cao nha anh em, cũng còn khá đẹp nha. Đó, bánh xe bén nè. Đó, một cây xả rơm nha anh em. Ruột trùng đời nha anh em, ruột cũng đóng ngọc 1950 nè, ruột Canada nha anh em. Đó, ruột Canada không phải ruột Mỹ nha, ruột sản xuất tại nhà máy Canada. Anh em chú ý những cây Zippo mà sản xuất tại nhà máy Canada nó rất là hiếm nha anh em, hiếm hơn sản xuất ở nhà máy Mỹ, giá trị sưu tầm rất là cao. Cái này buồng đốt nó thụng vô chút xíu nha anh em chú ý buồng đốt nha, buồng đốt không được đẹp nha. Lưỡi gà gù nha anh em, bánh xe xỏ chỉ, ngon lành nha. Đó, ngon lành cành đào, âm thanh cũng ok luôn. Rồi cái này giao lưu với anh em mềm rất là mềm luôn, bao mềm luôn. Đây là 1800 nha, 1800. Đó, cây này mà còn đẹp nguyên vẹn là không phải là 56 nha anh em, 56 chai. Đó, giao lưu anh em 1800 nha.